Vâng, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ quay video clip hướng dẫn các bạn cách đơn giản sửa một kia nút kèn lên ô tô lúc có lúc không, hoặc là chập chờn thì mất. Thì trường hợp nó mất hẳn thì kiểm tra lại các cái hộp cầu chì, ví dụ như là cái hộp cầu chì này hay là cái hộp cầu chì này. Nói chung thì cái này là cầu chì nó quá nhiều, mình phải rút từng cái ra, rồi có đồng hồ kiểm tra đo ôm, đo thông mạch, đồng hồ cầu chì thì đo muốn đo thì mình xác định cái cầu chì nào còn tốt thì mình cứ lấy mình cắm, rút một cầu chì cắm tạm, cắm tới cắm lui thì mình cũng sẽ biết được cầu chì đó đứt hay không. Đó là mất điện hẳn. Còn trường hợp mà nó chập chờn, có nghĩa là một thì lúc nhấn này thì nhấn bên này thì có, nhấn bên này nó không có, hoặc là lúc để yên thì có, mà quay vô lăng tới nghiêng này thì nó bị mất chẳng hạn, thì mình sẽ chỉ cái cách khắc phục này cho các bạn. Đầu tiên thì mình nói chung mình cũng bạn tháo sẵn rồi, nhưng mà cũng cơ bản như vậy thôi. Cái này mình sẽ giật cái này ra. Cái này ra thì ở đây có một cái dây cắm. Dây cắm này là dây tiếp xuống để khi mình nhấn xuống rồi rút cái này ra. Cái thứ hai là mình cạo, mình lấy tiếp vặn thì mình có vặn lỏng nới lỏng rồi, mình chỉ vặn cái tiếp này thì của mình là tiếp 19 nhé, cần tiếp 19. Thứ hai, cái thứ ba thì vô lăng này nó có một cái rãnh rơ nia này, nó cạo vào đây, thì bây giờ mình phải lấy cái cạo nó ra. Thì đầu tiên thì mình chuẩn bị hai con bu lông 8 ly con lông đèn vẫn ở đây xuống rồi, xong để đại dặn đây. Cái cạo thì ở đây có cái cạo hai chấu hai răng đây, thì mình bỏ cái này đi, mình sẽ vứt lấy hai cái tay ra đi. Đó, mình sẽ chống vặn cái mình sẽ gác cái cạo lên đây, con bu lông đây gác đây, chống vào đầu đây, đây chống vào đầu đây rồi. Đó, xong rồi mình sẽ vặn hai con này vào đây. Đó, mình sẽ vặn hai con, mình vặn này, cái camera cầm hơi khó chút xíu. Đó, đó mình đó là phay nó vặn xong. Đó, vặn hai con này cấy vào cái vô lăng, vặn sát ốc này vào. Rồi vặn sát ốc này vào. Thì lúc đó thì mình dùng mỏ led hay bấm cầm chết, hoặc là đây cà lê 22, mình sẽ vặn cái này vào, thì tự nhiên là nó rút cả cái vô lăng ra. Đấy, bạn theo rồi, rút vô lăng ra thì bây giờ mình tháo bỏ cái cạo ấy, không cần tháo nữa, không cần dùng đến cạo nữa, tháo ra. Rồi, lấy vô lăng lên lại. Đây như các bạn thấy ạ, cái trường hợp mà nó nút nó chập chờn thì chủ là ở đây có 3 tiếp điểm này. Thường cái này là dây mát nhé, mát sườn nó lên, điện âm ắc quy, mát sườn nó nối lên đây, nối vòng ra vô lăng đây, nối xong đây, nó nối ra 3 tiếp điểm này. Đó, 3 tiếp điểm này. 3 tiếp điểm này thì khi mình cái mặt trên đây cũng tương ứng 3 tiếp điểm này. Đó, 3 tiếp điểm này, đây tiếp điểm nữa đây, và cái tiếp điểm đó thì được nối một sợi dây. Ồ, nó đứt mất đây rồi, nó cột lỏng quá, nó sợi dây nó nối vào đây và nó cắm vào đây để tiếp điểm mát. Khi mình tức là mát có nghĩa là khi mình nhấn nút kèn thì dẫn cái mát từ cái mặt sơn này đi qua cái sợi dây này và đi thẳng ra, một là đi thẳng ra kèn luôn nếu mà đấu trực tiếp, hai đi qua relay. Thì ở đây có hai cái sơ đồ đây, thì cái sơ đồ thứ nhất là mình nói qua. Cái sơ đồ thứ nhất là sơ đồ đấu trực tiếp. Cái sơ đồ trực tiếp thì nó có một cái ưu điểm là nó gì? Thi công nhanh và nó rẻ. Cái nhược điểm của nó là gì? Nếu mà kèn mà ra một đầu dây thì không dùng được, một cái chân ra mà không dùng được. Hai là hay cháy cái nút nhấn trên cái vô lăng, mà có 3 cái tiếp điểm lúc nãy mình chỉ các bạn ạ. Đây, nó hay cháy hay cháy các cái tiếp điểm này. Đó, như cái này là nó cũng rạm đen đây, của người ta đấu trực tiếp nó cháy đen đây. Đó, và trên này cũng thậm chí cháy lún cả cái này đây. Thì trước tiên thì mình nói đến cái sơ đồ đấu cái đã.
Sơ đồ đấu để trường hợp mà mình có đứt dây thì anh em ta biết cách dò. Còn cái đấu trực tiếp, đấu trực tiếp thì cái sơ đồ của nó là gì? Từ dương quy đi qua một cái cầu chì tùy từ 5 đến 10 ampe, xong đi qua công tắc khóa, tức là công tắc khóa ở ngay vô lăng mình ấy. Xong rồi cái điện qua khỏi công tắc khóa thì đi thẳng dây dương đi ra một bên chân kèn luôn, còn cái dây âm còn lại thì đi một nối vào mát sườn. Cái đây thì bình quy nó nối sẵn rồi, mình đi thẳng ra cái vô lăng, tức là đi ra cái chỗ này này là nó ra đúng cái mặt này. Đây chỗ này là đi ra đúng cái mặt này, 3 tiếp điểm này là cái chỗ này đây. Đó, cái nút nhấn thì cái nắp trên là mình đè nó xuống, tức đè nó xuống thì tiếp điểm mát nó dẫn qua đây, dẫn trực tiếp ra kèn thì là cái kèn kêu ngay lập tức. Đó. Còn cái sơ đồ thứ hai thì dùng rơ le, thì dùng rơ le thì cái ưu điểm của nó là gì? An toàn, mà nó cái tiếp xúc điện của nó rất là nhỏ, cho nên nó hạn chế tối đa được cái hỏng cái tiếp điểm nút nhấn này, tức là cái độ bền của nút nhấn này rất là cao. Mà nói vậy cho xe hơi mà nếu mà lắp nút nhấn này hư cũng mệt ạ, sửa cũng mệt ạ. Những cái nhược điểm của nó thì nó đắt tiền, vì phải bỏ tiền mình mua cả cái rơ le này. Đây rơ le 4 chân đây. Hai là nó thi công lâu, đòi hỏi kiến thức điện nó cao hơn. Thì cái cách đấu này thì cũng cơ bản như vậy thôi, tức là quy đi ra cầu chì, ra công tắc, xong rồi đi một đầu dương đi vào đầu rơ le. Đây ví dụ đầu này đầu đi vào rơ le đâu đây. Đó, đi dây lớn này, rơ le có 4 chân đây, ở đây cái rơ le cũng 4 chân, mình ghi rõ rơ le 4 chân. Thì một đầu dương đi vào đây. Đó. Một đầu to của nữa là đầu dây này thì đi thẳng ra kèn luôn. Đó, một đầu đấu vào đây, đầu đấu vào đây. Đó, còn ở đây thì cái dây đỏ này, dây đỏ nhỏ này thì ta đấu chung vào cái dây này luôn. Đó, đấu dây vô này, đây, đó. Có tiếp điểm nối đây. Còn dây trắng còn lại ta lại đấu đây. Dây trắng còn lại là dây điều khiển của cái relay đây. Đó, ví dụ mình bỏ tượng trưng nó cho nằm đó dễ đi. Đó, cái dây trắng đây. Dây trắng đây thì đấu trực tiếp vào cái chỗ này này, cái chỗ mũi tên đây, đây là con ốc này, là cái đường dây này đây. Đây đó. Là cái sợi dây này nó sẽ chạy ra đến tận ngoài phía gần kèn ấy. Thì mình sẽ xác định là cái sợi dây nào là sợi dây này, tức là khi mình nhấn có dây mát dẫn ra đây, khi nhấn là mát sơn nhá. Nếu mình có đồng hồ VOM, này, đó, nếu có đo và bật chế độ thông mạch, mà khi mình nhấn cái này có điện mát ra thì là đúng cái sợi này. Đó, thì cái dây mát sườn, mát bình nhất quy, mát sườn rồi đi lên cái chỗ này là cũng là cái mát của cái vô lăng này, như hồi nãy giải thích rồi. Thì khi nhấn ra thì dây mát nó thì chuyển từ cái mát sườn đi qua cái tiếp điểm này, tức là đi qua đây dẫn ra ngoài cái hệ thống vị trí nút kèn nào đó, thì mình ra ngoài khu vực chỗ gắn kèn sẽ có cái đường dây ra. Quan trọng là mình xác định được cái dây đó, xong rồi từ cái dây đó thì ngắt nối ra vào cái dây trắng này là vào cái relay. Đây là tượng trưng của hai cái cuộn dây. Thường relay 4 chân họ bán sẵn thì như này là hôm qua mình mua khoảng 40.000 cũng khá tốt. Thì cái hai là dây nhỏ này, đó, thì dây trắng này, dây đỏ này thì mình đấu trực tiếp vào dây lửa đây luôn, vào lửa nguồn trước relay luôn. Đây đó, đấu ngay đây luôn. Đó, đấu ngay trước sau khóa nha, sau khóa để khi mình tắt khóa đi, nhiều khi trẻ con mình tắt khóa rồi nó bấm còi cái tít khó chịu lắm. Nói chung là không ấy. Còn dây trắng ở đâu đây thì đây là cái sơ đồ nguyên tắc đấu để là có đứt dây các bạn hết. Còn bây giờ mà cái kèn nó chập chờn, thì việc đầu tiên á, đây là cái tiếp điểm. Đây mình tiếp xúc cái chỗ kèn chập chờn nhá. Kèn chập chờn thì bây giờ mình có hai cái vị trí mình cần làm. Vị trí thứ nhất là mấy vị trí là ở đây là cái tiếp điểm mát trượt, nó sẽ vô đây, nó dẫn ra kèn. Thì mình sẽ lấy dây nhám, đây là cái miếng đồng thau nhá, dây nhám mài cho nó sạch sẽ cái đầu đồng này là cái thứ nhất. Cái thứ hai là ở trong cái mặt xoay tiếp điểm này. Đây, cái mặt xoay cái đồng này thì nhiều khi cũng bụi bặm, cũng dơ bẩn lắm, mình lấy xăng mình rửa cho nó khô sạch sẽ đi, xong rồi kiếm mấy cái nhám nhỏ nhỏ này, xé này, xong lấy cái tu vít mặt băng nhé, tu vít mặt băng mình chọc vô cái đầu dây nhám này. Đấy, mình chặt cái đầu dây nhám này, chọc cái đầu dây nhám này mình sẽ đẩy vòng quanh này cho nó trắng sạch hết đều. Cái này là chỗ này xong rồi, còn trên mặt trên này thì mình sẽ lấy dây nhám, mình sẽ tra tức là tra trắng 3 cái tiếp điểm này đi. Đó, tra trắng 3 cái tiếp điểm này đi. Rồi riêng cái mặt trên này thì mình cũng vệ sinh 3 cái tiếp điểm, 1 2 3. Còn một cái nữa thì các bạn nhìn thấy thì mới nhìn ngang thì cái chỗ này nó sẽ lấy lồi lõm, mà nhất là cái lỗ tiếp điểm này
cái lỗ tiếp điểm này của họ ngày xưa nó đấu trực tiếp đó, cái lỗ trực điểm này nó bị cong đè xuống đây, thì như vậy thì mình sẽ lấy tu vít mình tháo cái mấy con ốc này ra. Mấy ốc này ra thì mình sẽ gò chỉnh sửa lại cho cái lá này, mặt này cho nó bằng lại đi. Còn ba cái vị trí này 1 này 2 3, mà cái phía dưới nhựa này, dưới nhựa nó bị, nếu mà nó bị mòn, bị cháy hay là bị gì đó thì mình phải tìm cách làm cho nó bằng cái mặt, tức là nó bằng làm cái mặt này luôn. Bằng mặt này thì ở trong này cái này cũng dễ thôi, tháo ra rồi cắt một số miếng nhựa mỏng mỏng rồi lấy keo 502 rồi đặt lên đây dán cho nó bằng lên, dán bằng. Nếu mà có lò xo hay gì thì hoặc là cắt miếng cao su mỏng lên nó đệm lên đó, dán lên đó để cái nút kèn này xuống, để nhấn cho nó êm. Khi mình nhấn quá cái nó cũng êm thì như vậy là xử lý ba cái mặt này nó bằng đều luôn, tức là nó bằng đều. Thì khi mình kiểm tra lại các cái chỗ cái gờ gài này, gài vô mà nó cứng quá, cái gờ này mà lỏng quá thì mình sẽ cắt miếng cao su này. Đây, cắt cái miếng cao su này, cao su dẻo chứ, cao su nó dẻo chẻ vào trong cái khe hở của cái khe này, để khi mình cắm vô trong cái đầu cái nụ vô lăng này nó không bị rớt ra, nó không bị dịch rớt ra đó. Khi mình đè cái này xuống thì cái này ra là nó bóp vô cứng này rồi chúng có đàn hồi đó. Xong thì sửa ba cái mặt này lại thì là sửa xong rồi, thì cơ bản lắp cái này lại hoàn chỉnh là như vậy là xong, đảm bảo cái hệ thống nút kèn của mình hoạt động một cách tuyệt đối mà nó ngon lành. Thì cái này thường ra thợ thì họ cũng làm, chắc chắn là họ làm rồi, vì làm thợ họ cái gì cũng làm, nhưng họ sẽ không kỹ làm bằng chính mình tự làm tự mày mò đâu. Còn điều quan trọng là mình làm được thì nó rất là rẻ tiền. Đặc biệt là mình cảm thấy nó thích thú, tức là mình đã chinh phục được một cái sự việc mà đi đường nhiều khi nó cũng rất là bực bội. Rất là cảm ơn các bạn đã lắng nghe, theo dõi, xem. Và nếu mà cảm thấy hay ho thì mình có thể mày mò làm theo, hoặc là like, đăng ký kênh và chia sẻ cho nhiều người được xem, được học hỏi, được mày mò. Rất mong là các bạn ủng hộ. Xin chân thành và chào tất cả các bạn, chúc các bạn thành công. Cảm ơn.